Nói tới Úc, hầu như mọi người sẽ nghĩ đến Melbourne và Sydney, nhưng bọn mình lại đi đến thành phố ở phía còn lại của đất nước, được mệnh danh là một trong những thành phố cô độc nhất trên thế giới, đó là Perth. Nhưng mà tại sao lại đi Perth? Tại vì bố mẹ chồng và gia đình của anh chú rể sống ở đây, nên đợt hè này Bốc đã cứng cáp bọn mình bê em đi thăm gia đình anh lần đầu tiên. Bốc ơi, máy bay đâu? Nó nhìn thấy ốc sên ở trên cái cánh thật. À, có ốc sên á? À. Đây sẽ là lần thứ 5 Bốc đi máy bay, nhưng mà trước đây bé quá nên chắc em không nhớ gì lắm đâu. Mấy lần trước lại còn rơi trúng vào các đợt ốm nên bay cùng em khá mệt. Bây giờ thì Bốc lớn phết rồi và hình như sức khỏe cũng đang bình thường. Trộm vía. Bốc á? Bánh đây. Con đi tìm bánh à? Cho đến thời điểm này thì em đang thấy là vẫn đang suôn sẻ với Bốc. Và bọn mình sắp có 20 giờ bay với Bốc. Mình khá là lạc quan. Có điều là chuyến đi này phải bắt đầu và kết thúc trước khi em tròn 2 tuổi, để bố mẹ không phải trả thêm một vé cho Bốc. Cao. Có người yêu cao thích nhỉ? Trước giờ em chưa có thích bạn nào cao. Bốc ơi, con lại cao để sau này mẹ được dựa vào vai mà mẹ không phải như này nhá. Bà bay. Giúp bà bay. Mình đang ở trong máy bay. Cho bà bay. Là việc mình ngồi ở cái hàng ghế đầu tiên của hạng bình dân à? Nếu mà họ không kéo xem thì mình có thể xem kéo phim của người giấu. Là thỏ chứ nhỉ? Không có cái đầu ở chợ chứ. Chợ. Ông vừa mới ăn hết 2 hộp compost. Và trước đấy đã ăn bớt bánh của bố mẹ rồi. Thế bây giờ còn ăn hết compost chú cho. Vẫn đang đi trên mặt đất các bạn. Ồ, Bốc nhìn thấy một cái máy bay khác màu xanh kìa, đang chạy nhanh. Lao, tốc độ cực nhanh. Lao, nhà đường băng. Bốc trầm trồ. Ông ơi, mình cao không? Mình ở trên trời đấy. Có thấy gần với cả mây không? Máy bay nhá. Đâu à? Có tích hình nào? Xe tải á, bốc đi. Bốc cho tiếp nhiên liệu. Mình đang không biết làm gì. Đọc sách thì cũng không đủ yên tĩnh, mà tí nữa thế nào Bốc cũng đòi mế hoặc đòi gì đấy, thế là không làm gì được. Nên Bốc dán autocolor với chủ đề sân bay và máy bay. Nhân viên nhá. Bốc nói nhân viên an ninh đi. Rất rồi hả cậu? Nhìn từ trên cao xuống, mình đã quên cảm giác vui thú khi đi máy bay rồi, vì đã bay quá nhiều. Ai rồi cũng quen với sung sướng và đòi hỏi thêm ở tương lai nhỉ. Giống như người ta cũng quên máy bay đã từng là phát minh điên rồ đến thế nào. Nếu mình sinh ra ở thời đó thì có làm nhà khoa học không? Hay là đi bán kẹo như một trong những giấc mơ đầu tiên? Có làm gì có ích cho người khác không? Có thành tựu gì không? Mà dù sao thì cũng bé tí như một trong mấy ngàn người dưới kia thôi. Liệu rằng có ý nghĩa như nào còn quá quan trọng không? Một trong những sự thích thú đầu tiên khi tới Perth đó là mình đã trở thành bà hoàng cho các phương tiện công cộng. Chính xác là mình không cần phải bê xe để em bé một lần nào hết. Lên tàu xe thì luôn được ưu tiên nên là cả nhà nhàn tênh. Còn hay gặp các bác dễ thương trêu Bốc. Mà anh Bốc này thì vừa mới học được mỗi bye bye với cả sit down. Mình nói tiếng Anh đi. Hello, we're going to Kings Park and Botanic Garden. I think that I speak English not very well, but I try to have Australian accent with the Nor. Right? Nor sounds
a little bit cute when they say no. Cute nó kéo dài từ đấy. Okay, Nghe rất có kéo năng dài lượng. ra. Okay. Hay. Mãi mới đi qua đoạn dốc quá là mệt luôn. The first thing to keep in mind when you come to Australia is to keep walking on the left side of the road. The second thing is to scan your public transport card in every station. Chứ không như là Pháp đâu, không chỉ scan mỗi khi đi vào mà còn phải scan khi đi ra nữa. Nhớ scan trước khi vào một station mà không scan khi mình đã đi ra khỏi station đấy thì nó sẽ tính là mình đi chơi cả ngày luôn. Trời ơi! Teleport về Pháp. Hello mọi người. Với một người ở nước nói tiếng Pháp như mình thì để tự tạo môi trường nói tiếng Anh mình đã dùng khá những nền tảng và những app luyện nói tiếng Anh rồi. Nhưng mà đây là lần đầu tiên mình trải nghiệm Prep. Prep chắc hẳn không còn xa lạ gì với những bạn có nhu cầu học tiếng Anh hoặc là luyện thi IELTS, TOEIC. Trùng hợp là trước khi đi Úc mình được Prep mời trải nghiệm phòng speaking ảo Prep AI mới cải tiến công nghệ nhằm nâng cao trải nghiệm của người học và độ chính xác của việc chấm bài. Mình nghĩ là mọi người sẽ có chung thắc mắc giống mình rằng là AI chấm điểm thì có chính xác như là các thầy cô chấm hay không và có sát với điểm thi thật không? Theo chia sẻ của Prep thì kết quả đã được cựu giám khảo IELTS kiểm chứng. Và để trải nghiệm sự kỹ lưỡng và đáng tin cậy của AI Prep, cùng đi thử một bài nói với mình nhé. Ok, bắt đầu thôi. Ở đây có rất nhiều bộ đề dự đoán liên tục được cập nhật. Và để tận hưởng tâm lý phòng thi và luyện phản xạ nhanh, mọi người có thể chọn luôn chế độ phòng thi như mình. Khi bắt đầu thì mình sẽ có phần thi 1-1 cùng AI của Prep. Mọi người có thể chọn làm bài thi đầy đủ 3 part speaking hoặc riêng lẻ từng part nếu mà muốn nhé. Describe a piece of technology that you feel difficult to use. One piece of technology that I really struggled with was a sewing machine that I bought from Amazon. I got it during a sale, thinking it would be perfect for some of my crafting projects. Trước khi xem kết quả thì mình đã tự đánh giá là bài nói của mình sẽ có vấn đề về từ vựng và ngữ pháp. Còn lại thì mình nghĩ ngữ điệu cũng không đến nỗi tệ. Cùng xem là AI của Prep còn mổ xẻ bài nói của mình xem còn vấn đề gì nữa không nhé. Chỉ sau vài giây là đã có kết quả rồi. Mình được chấm theo 4 tiêu chí chính là trôi chảy và mạch lạc, từ vựng, ngữ pháp và phát âm. Prep có khen mình về ngữ điệu và trọng âm nhưng mà còn gặp vấn đề với cụm từ kết nối và cụm từ cố định. Sau khi được ghi nhận ưu và nhược điểm chính, còn được cho action plan, chỉ ra các vấn đề hay mắc phải và cả những lời khuyên để cải thiện nữa. Chi tiết hơn nữa thì trong từng tiêu chí chính, mình được nhận xét và đánh giá theo 12 tiêu chí nhỏ đi kèm. Đối với những bạn chưa biết vấn đề của mình ở đâu thì mình thấy cách chấm điểm theo từng tiêu chí như thế này rất là hữu ích. Mình biết được mình sai nhiều ở đâu để tập trung cải thiện các phần đó. Tới đây thì mình thấy là nếu so sánh trong khoảng thời gian ngắn thì cách chấm điểm của AI đôi khi còn vượt trội hơn con người ở độ tỉ mỉ. Ví dụ ở phần ngữ pháp, app có nốt số lần mình chia sai thì động từ, chia sai danh từ số nhiều, giới từ cũng bị sai này, còn đưa ra các từ thay thế nữa. Và ở trong phần phát âm thì mỗi lỗi nguyên âm đơn của mình còn được nốt ra số lần. Vậy là mình biết được những lỗi mà mình hay sai nhất và cần sửa trước tiên. Vậy sửa như thế nào? Mình có thể nghe lại được từng từ mình đã đọc sai ở trong bài nói và có giọng đọc chuẩn của Prep để so sánh nữa. Model. Đây là một ví dụ cho thấy là Prep đã nghiên cứu kỹ lưỡng để tối ưu trải nghiệm học cho học viên, biết rất rõ là học viên cần gì ấy. Tính năng mà mình thấy ấn tượng nhất là tính năng nâng cấp bài nói. Tính năng này tạo cảm giác rất là chân thực. Ví dụ như khi mình học với thầy cô sẽ nói là em có thể diễn đạt cái câu này như thế này thì nó hay hơn đúng không? Thì ở đây app cũng gợi ý phần nói được cải thiện nhưng mà vẫn giữ 100% ý của mình không bị thay đổi. Sau một khoảng thời gian luyện tập thì mình đã giải quyết được các vấn đề mình hay gặp nhất, đó là tránh sử dụng các cái liên từ đơn giản quá. Mình sửa được một vài lỗi ngữ pháp và phát âm hay mắc nhất, khiến cho việc giao tiếp ở Úc của mình cũng trở nên trôi chảy mạch lạc và tự tin hơn. Tóm lại thì mình thấy phòng speaking ảo và AI học thuật của Prep rất là hữu ích và đáng tin cậy. Mình còn có ấn tượng rất tốt về giao diện thoáng và sạch sẽ, dễ dùng, phù hợp với nhiều đối tượng nữa. Với sự hỗ trợ tỉ mỉ của công nghệ đến như vậy rồi, mọi người hãy chăm chỉ luyện nói nữa thôi để tăng phản xạ và sự tự tin thì mới có thể nâng band điểm IELTS speaking được nhé. Mọi người có thể nhập code Min Ngộ để nhận được ưu đãi khi đăng ký các khóa học của Prep. Thông tin chi tiết mình để dưới phần mô tả nhé. Sau khi mỏi đùi vì đẩy xe lên dốc mãi thì bọn mình được thưởng ngắm cảnh thành phố từ trên cao nhìn xuống trong cơn mưa phùn mát mẻ dễ chịu. Anh có gì để giới thiệu về Kings Park không? Kings Park là một trong những công viên trong thành phố lớn nhất thế giới. Ồ, thế hả? Lớn hơn Central Park.
Cây này có mùi bạc hà, khi nghiền nát lá cây thì mùi hương sẽ giúp giảm sốt, là có tác dụng sát trùng và còn nhiều lợi ích khác nữa, nên được tặng cho cái tên là Tree of Many Talents. Cái biển nó in thế không phải mình tìm hiểu đâu mọi người. Cái cây khổng lồ này tên là Bob. Hình như lúc được vận chuyển tới Kings Park thì nó đã bị tổn thương, nên là có đầy những vết lỗ chỗ trông rất là sợ. Nhưng mà cây cũng đang hồi phục dần rồi. Mình thích cách mà họ kể về những câu chuyện nhỏ như thế này. Nhà gì đây bác? Người cất rồi. Có mùi ít. Em thích sushi loại kiểu linh tinh này. Toàn đồ sống mà bốc ra rồi. Người nhện và bốc rồi. Anh mang gì trong cặp đấy? Nó khăn này, khăn cho anh, khăn cho em này, chai nước để lấy nước trên đường này. Lego hình bốc này. Rất nhiều đồ chơi cho bốc. Xe rác á, hay xe jeep? Một hôm bọn mình tới một thị trấn biển cách Perth khoảng 20 phút ô tô tên là Fremantle. Ở đây mang kiến trúc Anh khá là rõ nét. Mình cảm giác thế chứ còn chưa đi Anh bao giờ. Không khí thành phố khá là vui vẻ, thoải mái, nhiều nhà hàng, cà phê. Nếu mà đi vào mùa hè chắc sẽ nhộn hơn rất là nhiều. Cái bên này mịn. Con đây, con ra kia chơi nước không? Không à? Đài không? Đi. Ra kia xem pháo đài nhá. Họ sẽ nhìn thấy những cái cân cẩu trông giống hươu cao cổ. Cả nhà đang ăn bánh gạo và tìm đường lên pháo đài. Nhìn anh mình đi với con lớn, nói chuyện với nhau như những người trưởng thành ấy, mình thấy rất là lạ. Tưởng tượng đến lúc nào mà bốc không cần dùng nhiều xe đẩy nữa là đã khác lắm rồi ấy, chứ còn nói gì tới chuyện đàm đạo. Mà mình cũng chưa chắc bốc thích nói chuyện với mình. Mà chắc gì mình đã thèm nói chuyện với bốc. Bắn thì mình không biết bắn như nào, nhưng mà có cái đạn ví ra ở đấy. Không chụp. Phía kia có quá trời container anh ạ. Nhỏ kiểu. Because it's written in French. Hôm nay mình đã mua được tận 3 cái poster ở cái hàng vừa rồi. Vintage clothing. Cháu muốn nào không? Em với An mình muốn vào hàng thrift. Đấy hả? Hình như đây không phải hàng thrift. Có thể là thrift mình chọn lọc. Mấy áo xinh đúng không ạ? Mấy cái pattern của ngày xưa xinh nhỉ? Đâu ăn ở đất lần nào nhỉ? Đi cháu. Hai cô cháu đã ra ngoài sau khi ăn check giá. Em thích không khí ở đây. Ồn ào nhẹ nhàng.
Phải đến năm 21 tuổi mình mới sang Pháp. Sang rồi mới để ý hóa ra là mình là lứa du học sinh già. Nhưng mà hy sinh đời bố mẹ củng cố đời con Bốc. Chưa được 2 tuổi, Bốc đã được sang trải nghiệm cuộc sống du học sinh rồi. Mình tưởng Bốc đi ra, hóa ra Bốc phải đi vào. Bốc ơi, con vào lớp nghe cô kể chuyện không? Cô đang đọc sách ở trong lớp đấy. Rồi, Bốc phong phu. Bình thường lúc đi học ở Pháp thì Bốc không bao giờ bỏ giờ kể chuyện. Nhưng ở Úc chắc là sân chơi rộng rãi hay là nhiều đồ chơi hấp dẫn quá, nên mặc dù thầy cô gọi nhưng mà em không chịu vào. Ôi, con này khỏe thế. Không phải hôm mẹ nghĩ đấy. Mẹ nghĩ ra kia xem mấy chú làm đường vui hơn đấy. Mà giờ đi nắng cho ấm nhỉ? Bốc ơi, đằng kia có mấy chú đang làm đường đấy. Có con xong em cũng mới thích không gian xanh hơn, chứ trước đấy đúng là thích thích trung tâm, thích Paris. Lại vừa tìm ra ốc sên. Không có kiwi vào và pancake chuối protein. Pancake ngon không con? Ngon. Kiwi ngon không? Ngon. Một hôm trời khá đẹp, bọn mình đi dạo phố rồi sau đó sẽ đi bảo tàng Tây Úc. Tìm miếng nào ạ? Phòng vệ sinh kiểu siêu nhiều thứ cảm ứng bên trong nên là không cần phải động tay vào một cái gì luôn. Còn kia là một cái máy AED. Ở Pháp thì có 300 mét chỉ có một cái máy này. Để ai đến bị ngừng tim mà cần phải làm sơ cứu ấy, rất cần thiết có những cái máy này ở nơi công cộng để mà cứu người. Thì ở đây cái máy nó được trưng bày rất là rõ ràng, rất là dễ nhìn ý. Thậm chí ở bên cạnh một cái phòng, đây là sick room, kiểu ôi, có một cái phòng dành riêng cho người bị ốm ý. Và ở đây thì hầu như phòng vệ sinh nào nó cũng đạt cái tiêu chuẩn này, cho nên nó rất là rộng và sạch đẹp, cho mọi người cảm ứng, thùng rác cảm ứng, đi vệ sinh xong xả nước cảm ứng, kiểu đấy trời ơi, cực kỳ thích luôn. Chỗ nào sợ mình vào trước thì nữa thì Bốc không cần phải vào đấy nữa. Đây là một bảo tàng về văn hóa, lịch sử, thiên nhiên của Tây Úc. Quá trời thông tin nhưng mà được trình bày trực quan và hấp dẫn hơn nhiều bảo tàng mà mình từng ghé. Bọn mình đang xem thì có cô nhân viên đi ra, tưởng là nhắc mình gì đó về việc quay chụp. Nhưng mà không, cô dẫn bọn mình đi xem một vài con vật sống ở trong bảo tàng. Chúng nó động đậy khiến mình hết hồn. Từ rất nhiều ngàn năm trước, cộng đồng thổ dân đã sinh sống ở khắp lục địa trước khi người châu Âu đến. Thổ dân Úc cũng có văn hóa phong phú và ngôn ngữ riêng. Họ sống dựa vào săn bắt hái lượm. Có một điểm mình thấy rất rung động, đó là thổ dân Úc có một mối liên hệ sâu sắc với đất đai. Họ có niềm tin rằng họ là người bảo vệ và chăm sóc cho mảnh đất của tổ tiên. Đối với họ thì đất đai không chỉ là nơi để sinh sống mà còn rất linh thiêng, là nguồn gốc của sự sống và là một phần không thể tách rời của bản sắc và văn hóa. Kính nhất con nhìn ở ngoài nhé. Bác đi xem con gì nhỉ? Bác có muốn đi xem con nhím không? Ôi, bác bảo không anh ạ. Đây đây, con nhím ở trên TV đây này. Đấy, đúng rồi, đây là con nhím đấy. Đây, nhím này. Lòng to nhá. Khủng long to. Cũng là khủng long đấy. Khủng long. Đây cũng khủng long. Đây, khủng long. Sợ. Nắm tay bố. Sợ. Không phải thật đâu. Nó có cử động đâu. Đúng không phải em con thật rồi. đâu. Mới xin
Giống kiểu đu đu của con ấy. Xuống. Giống đu đu, giống con đó. Perth nằm ở phía tây của Úc và cách các thành phố lớn ở phía bờ đông Úc rất là xa. Vì nước Úc cũng rất to. Thậm chí Perth còn gần một vài nước Đông Nam Á hơn phần còn lại của Úc ấy. Và cũng cách xa luôn cả các thành phố lớn ở nước khác. Nên mọi người mới hay đùa rằng đây là thành phố cô lập với thế giới. Tuy vậy nhưng mình nghe nói là cộng đồng Perth có xu hướng gần gũi và gắn kết hơn. Không biết ở bên bờ đông thì thế nào, nhưng mà là du khách thì mình có cảm giác ở đây khá yên bình và mọi người rất thân thiện. Những điều khó có thể có được ở những nơi mà cuộc sống đô thị vốn đông đúc và phức tạp hơn. Không phải đến nhà rồi. Tối đen như mực, mình chỉ sợ có con nhện sổ ra thôi. Về nhà rồi. Chơi. Em được ma không? Không. Ma nào mặc màu sặc sỡ thế này. Nhìn bốc chơi sung sướng với các anh chị, bọn mình cũng vui lây. Chơi hết người nọ đến người kia, cười tung cao ngất. Lại còn có hai bác và ông bà cũng rất là yêu trẻ con nữa. Bốc cứ đi ra đi vào gọi mọi người chơi cùng. Mình bỗng hơi lo là về Pháp em lại trầm cảm. Không hiểu sao bốc lại thế. Hai anh em cúi xuống để bốc lộ rồi. Nào bốc ngồi xuống nào, Phong ngồi xuống này. Không một ôi Không cái chân này. màn biểu diễn đã bị gián đoạn. 1, 2, 3. Đâu rồi? Mang nào cơ? Bốc xuống. 1, 2,